Xin chào tất cả mọi người, mình là Sương Linh và đây là Sương Linh Vlog. Một mùa Tết đang ngọ nữa lại về. Mọi năm gia đình mình thì thường thưởng thức bánh tro truyền thống, nhưng năm nay để mâm cơm thêm phần phong phú và mới lạ, mình sẽ thử gói bánh ú bá trạng, một món ngon đậm đà hương vị và ý nghĩa. Dù là lần đầu hay đã quen tay, ai cũng có thể tự tay làm được với phần hướng dẫn chi tiết trong video này. Và hãy cùng mình vào bếp để bữa cơm ngày Tết đang ngọ được ấm áp và trọn vẹn nhé. Và bây giờ thì mình sẽ sơ chế nguyên liệu. Và đây là phần thịt heo ha. Ở đây thì mình có tầm 1 kg đến 1 kg mốt thịt ba chỉ nha. Mình sẽ làm phần ba chỉ thì nó vừa có nạc vừa có mỡ. Phần bánh của mình nó sẽ béo hơn ha. Ba chỉ thì mình sẽ chà rửa với nước muối cho thật là sạch, rửa hết cái máu thừa đi. Sau đó thì mình sẽ cắt khúc thành từng miếng, tầm 1 kg đến 1 kg mốt thì mình sẽ làm được 22 bánh thì mình sẽ cắt khoảng 22 miếng đều nhau nha. Thịt ba chỉ này thì mình mua vào lúc buổi sáng ngày hôm trước để gói bánh và mình sẽ ướp trong vòng 1 ngày. Thì hôm sau mình gói là thịt nó sẽ thấm và ăn nó sẽ ngon hơn. Và bây giờ thì mình sẽ đi rửa và cắt khúc nha. Phần thịt của mình đã cắt ra khoảng tầm 22 miếng. Và bây giờ mình sẽ ướp thịt, mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, nửa muỗng canh rượu. Mình có thể dùng rượu mai quế lộ hoặc là dùng rượu gạo bình thường vẫn được ha. 1 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh dầu hào, 5 gram ngũ vị hương ha. Với bánh ú bá trạng này thì mình sẽ có một chút ngũ vị hương thì nó sẽ ngon hơn và nó là đặc trưng của món ăn này luôn nha. Và 1/4 muỗng canh tiêu. Mình sẽ trộn đều để cho thịt thấm gia vị ha. Và bây giờ mình sẽ bọc màng bọc thực phẩm lại và ướp trong tủ lạnh 1 ngày. Rồi, và đây là phần lá tre ha. Lá tre này là lá tre khô. Thì ở đây mình chuẩn bị khoảng tầm hơn nửa ký lá tre. Nửa ký thì nó sẽ hơi dư ra một tí xíu, nhưng mà dư thì còn hơn thiếu ha. Nhiều khi mình gói nó bị hư hoặc là nó bể lá, rách lá thì mình có cái thay vào. Lá tre này thì mình sẽ luộc lên và đem rửa lại để mình gói ha. Lá tre thì mình mua được cái size khoảng tầm 10 cm ngang ha. Trước tiên thì mình sẽ đem đi luộc trước đã ha. Còn đây là dây lạc. Dây lạc này thì mình sẽ luộc sơ luôn ha. Mình sẽ nấu sẵn một nồi nước sôi và cho dây lạc vào trần khoảng tầm 4 đến 5 phút. Rồi mình luộc được 5 phút rồi thì mình sẽ gắp nó ra và đem đi rửa lại ha. Và tiếp tục thì mình sẽ cho cái phần lá vào để luộc nha. Sau 10 phút lá được luôn rồi thì mình sẽ vớt ra luôn nha. Đây là phần dây mình đã rửa rồi ha. Thì bây giờ mình sẽ ngâm khoảng tầm 1 tiếng đến 2 tiếng để cho dây nó nở ra ha. Mình sẽ để đây và ngâm. Rồi phần lá sau khi gấp ra rồi thì mình sẽ dùng một cái khăn sạch để mình lau lá ha. Mình sẽ lau cả 2 mặt lá luôn nha. Lá sau khi lau một lần như thế này thì mình sẽ rửa lại thêm một lần nước nữa là được ha. Nếu như mà ngày mai mình mới gói thì mình cứ ngâm trong nước thôi rồi chờ gói nha. Ở đây thì mình sẽ có 700 g đậu xanh khô ha. Và mình đã ngâm đậu khoảng tầm 4 đến 6 tiếng rồi. Thì bây giờ mình sẽ vớt ra và để ráo. Mình sẽ ướp gia vị vào đây để cho cái phần đậu của mình nó thấm và ngon hơn ha. Mình sẽ cho đậu xanh vào thau để dễ trộn hơn. Mình cho vào đậu xanh khoảng nửa muỗng canh muối ha. Nửa muỗng canh đường. 1 muỗng canh bột nêm gà. 1/4 muỗng cà phê tiêu. 1 muỗng cà phê dầu ăn. Rồi mình trộn đều lên luôn nha. Và đây mình có 2 kg nếp và cũng đã ngâm qua đêm luôn rồi.
Và bây giờ thì mình sẽ để ráo nước và ướp với một chút gia vị để cho cái phần nếp của mình nó đậm đà hơn. Nếu như mà mình không có ướp gia vị á thì sợ cái phần nếp của mình ăn nó sẽ hơi ngấy. Rồi và bây giờ mình sẽ tiến hành ướp gia vị vào nếp luôn nha. Nếp thì mình sẽ cho ra một cái thố thật là to nha. Tới 2 kg nếp lận, nó cũng hơi nhiều quá. 2 kg nếp này là tương đương với lại khoảng tầm 22 cái bánh nha. Nếu như mà mình không có thời gian á, thì nếp mình có thể ngâm tầm 4 tiếng. Còn nếu như có thời gian thì mình sẽ ngâm qua đêm nha. Mình sẽ cho vào đây khoảng 34 gram muối. 1 muỗng cà phê bột ngọt. 2 muỗng canh dầu ăn. Và trộn đều nếp lên và nhớ là nhẹ tay thôi. Đây là phần trứng vịt muối mình đã lọc bỏ lòng trắng và chỉ lấy lòng đỏ thôi ha. Ở đây mình cũng sẽ chuẩn bị khoảng tầm 22 trái để mình bỏ vào nhân bánh nha. Trong nhân bánh thì sẽ có thêm tôm khô. Ở đây mình có 200 g tôm khô. Mình sẽ rửa sơ qua tôm khô và đem ngâm với nước khoảng 15 phút. Và lá sau khi mình rửa xong rồi thì mình sẽ xấp lá ra ha. Ở đây thì mình sẽ có 3 size lá nhỏ, size lá vừa và size lá lớn ha. Mình xếp sẵn ra luôn, đến khi mình gói thì nó dễ hơn. Còn nếu như mà mình để lộn xộn thì phải đi tìm nữa nên là nó sẽ lâu, mất thời gian. Thì mình sẽ lựa trước ha. Lá lớn, lá trung và lá nhỏ. Nó có 3 cỡ lá. Và để cho gói bánh dễ dàng hơn á, thì mình sẽ cắt hết cái phần cuốn này đi, phần đuôi này đi. Nó cũng sẽ không dùng đến ha. Còn cái phần cuốn này nếu như mà nó cứng quá thì nó sẽ đâm vào lá, thì bánh gói nó sẽ bị bể hết ha. Rồi và phần đầu lá thì mình cũng đã cắt sạch rồi ha. Đây, đuôi lá thì mình cũng đã cắt luôn rồi cho nó đẹp luôn. Rồi và bây giờ mình sẽ tiến hành gói bánh nha. Vì là gói lần đầu, để dễ gói thì mình sẽ dùng khuôn. Khuôn này thì sẽ có kích thước là 15 x 12 và cao khoảng tầm 7 cm. Mình sẽ lấy 2 lá nhỏ hay còn gọi là lá số 1, bắt chéo 2 lá như thế này. Mặt nhám thì cho vào trong và mặt láng thì ở ngoài ha. Mình sẽ xếp chéo 2 lá, sau đó thì mình sẽ gặp lại như vậy để tạo thành cái phễu. Và phần đầu của nó phải hơi nhọn nha. Tiếp theo thì mình sẽ để lá vào khuôn, phần nhọn thì đặt vào chính giữa khuôn, sau đó ấn nhẹ để giữ lại. Rồi mình sẽ cho một muỗng canh nếp. Sau đó mình sẽ dùng 2 cái lá số 2. Đây là 2 lá số 2. Mình sẽ lót ra đằng sau 2 cái lá số 1 ha. 2 lá số 1 hồi nãy mình đã gấp chéo lại. Đây mình sẽ đưa vào, gọn ra sau 2 lá số 1. Đó, mình sẽ đẩy nó vô. Bên này cũng vậy. Mình lót 2 cái lá xuống. Mình cũng lót cái lá này xuống luôn. Rồi cũng đẩy nó xuống. Làm nó giống như một cái phễu thuyền vậy. Đây nó sẽ giống như cái này, giống như một cái chiếc phễu vậy. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho 1 muỗng canh đậu xanh. Rồi mà mình cũng dàn đều luôn. Cho 1 quả trứng muối vào. 1 miếng thịt ba chỉ. Tiếp tục cho thêm 1 muỗng canh đậu xanh. 1 muỗng canh hạt sen. Phần hạt sen mình quên bấm máy, mình sẽ dùng khoảng tầm 200 đến 300 g. Lấy tim sen và rửa sạch, sau đó thì để ráo. 1 muỗng canh tôm khô. Mình dàn đều ha. Sau đó lại 1 muỗng canh đậu xanh. Rồi và bây giờ mình sẽ lấy 2 cái lá số 3, số lớn nhất ha. Và mình sẽ lót vào đây. Đầu lá mình sẽ để cùng chiều hết luôn ha. Đầu nào là đầu gốc thì mình để hết một bên đầu gốc, còn đầu này là đầu ngọn thì mình cứ để hết một bên đầu ngọn. Đây mình sẽ lót thêm một lớp nữa, sau cái lớp lá số 2 thì là lớp lá số 3, là lớp lá lớn nhất ha. Đây cũng vậy, bên này cũng vậy, mình cũng lót luôn. Thao tác này như cái thao tác lúc nãy mình lót lớp lá số 2 vậy. Rồi. Mình sẽ đẩy nó vô. Đó. Đây và mình được cái phễu như thế này. Y như một cái thuyền vậy. Rồi và mình sẽ cho 5 muỗng canh nếp.
lên trên ha. Rồi và mình sẽ lấy một cái muỗng để dàn đều cái nếp này ra. Mình dàn cho nó vuông vuông vắn luôn nha, vuông theo cái khuôn luôn. Rồi và mình sẽ lấy một cái lá số 1, một cái lá nhỏ úp lên trên. Rồi mình sẽ nén tay lại. Mình sẽ gấp từ cái mé dọc này trước, gấp lên, gấp theo cái đường của cái nếp bánh luôn ha. Đây, rồi mình sẽ gấp cái bên còn lại qua bên này. Mình sẽ cố gắng gấp sao cho không bị nhùng cái phần lá. Rồi sau đó mình sẽ gấp hai đầu lại. Đây, và phần bánh của mình nó sẽ như thế này, nó có cái chóp ở trên này ha. Rồi và mình sẽ lấy một đoạn dây hơi dài một tí xíu ha. Dây thì mình sẽ lấy dây cắt dài một xíu, chừa ra một đoạn như thế này mà quấn 2 vòng, dây lót xuống dưới, quấn 2 vòng. Bên kia cũng quấn 2 vòng luôn. Rồi và cột lại ha. Cột lại thì mình sẽ lòn qua đây. Rồi, đây là chiếc bánh hoàn thành rồi ha. Và đây là số bánh mình đã gói xong rồi ha. Ở đây thì mình gói được 22 cái và bây giờ thì mình sẽ đem đi luộc ha. Mình sẽ bắt trước một nồi nước sôi. Và nước đã sôi rồi thì mình sẽ cho bánh vào luộc ha. Mình sẽ xếp bánh để cho vào nồi. Nếu là nồi bình thường ở nhà thì mình nấu khoảng tầm 4 tiếng và sau đó thì ủ thêm 1 tiếng. Còn nếu là nồi công nghiệp thì nấu khoảng tầm 2 tiếng thôi ha. Nếu như nước cạn thì mình sẽ chăm nước, phần nước chăm thì mình sẽ dùng nước sôi và không dùng nước lạnh ha. Rồi, bánh sau khi mình luộc khoảng tầm 4 tiếng và ủ bánh thêm 1 tiếng nữa. Mình có chăm 2 lần nước thôi, mỗi lần chăm nước thì mình sẽ chăm bằng nước sôi nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ gắp bánh ra. Bánh sau khi gắp ra thì mình sẽ đem treo bánh qua một đêm để cho bánh róc bớt nước ha. Và bánh sau khi mình để ráo một đêm thì bây giờ mình sẽ cắt bánh ra ha. Bánh sau khi được cắt ra, phần nếp thì dẻo hòa quyện cùng độ bùi của đậu xanh, hạt sen, vị béo của trứng muối. Phần thịt ba chỉ thì có độ đậm đà, béo nhẹ nhưng không ngấy ha. Và là chiếc bánh ú bá chạng đầu tiên cũng đã hoàn thành rồi. Hy vọng video này sẽ giúp cả nhà có thêm một món ngon, đậm đà hương vị để cùng nhau thưởng thức trong dịp Tết Đoan Ngọ. Và chúc mọi người một mùa Tết Đoan Ngọ thật là an lành, ấm áp, gia đình sum vầy. Và lúc nào căn bếp cũng đầy ắp tiếng cười. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo và nhớ like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những món ngon truyền thống nhé.